phép bắt đầu buổi học ngày hôm nay nhé. Thì buổi hôm nay cũng là buổi cuối của khóa học này. Thì hôm nay chúng ta sẽ học về cái TypeScript SDK. Thì cái này chủ yếu là dùng để cho ờ, bên frontend khi mà chúng ta xây dựng một cái ứng dụng decentralized application. Thì đầu tiên em sẽ nói qua một chút về cái mô hình thiết kế của một cái ứng dụng nói chung và một cái và cái ứng dụng liên quan đến React và Malo nói riêng. Thì trong một cái ứng dụng thông thường thì nó sẽ gồm có ba cái phần chính là front, backend và database. Thì front nó sẽ bao gồm những cái ví dụ như là cái website mà anh chị truy cập thông qua cái trình duyệt web, hay là cái ứng dụng mà anh chị cài đặt trong cái thiết bị di động, điện thoại di động của anh chị. Thì cái mục đích của cái front ấy nó sẽ dùng để hiển thị những cái thông tin và dữ liệu cho chúng ta xem. Ờ, ví dụ như là hình ảnh này, hoặc là văn bản này, hoặc là âm thanh, hoặc là video. Ngoài ra thì nó còn cho phép chúng ta tương tác với những cái thông tin và dữ liệu đó. Ví dụ như là anh chị ấn vào một cái nút để trả like cho một cái video chẳng hạn, anh chị nhập văn bản vào một cái ô text box để bình luận trong một bài viết chẳng hạn. Thì đấy là cái phần phần giao diện phía frontend. Ngoài ra còn một cái bên backend nữa, nó là những cái máy chủ được sử dụng để nhận những cái yêu cầu từ bên frontend. Ví dụ như yêu cầu xem hoặc là thêm sửa xóa dữ liệu chẳng hạn, là nó sẽ xử lý những cái yêu cầu đó, sau đó sẽ trả về kết quả cho bên frontend để thị kết quả cho người dùng xem. Thì tiếp theo database thì nó là những cái ứng dụng được cài đặt ở trong những cái máy chủ. Thì mục đích của nó là dùng để quản lý và lưu trữ dữ liệu một cách có cấu trúc. Thì khi mà frontend và backend kết nối với nhau ấy, thì nó thường thì nó sẽ kết nối thông qua một cái gọi là API. Và cái API này nó có nhiệm vụ là để gửi những cái yêu cầu từ bên frontend, từ bên thiết bị người dùng đến những cái máy máy chủ cài đặt cái backend. Thì những cái yêu cầu này chủ yếu là người ta gọi là CRUD request, tức là những cái yêu cầu để create, read, update và delete, đọc và xem sửa xóa dữ liệu. Thì khi mà bên backend nhận được cái yêu cầu từ bên frontend này, thì nó sẽ ờ, tiền xử lý những cái yêu cầu đó theo cái logic mà ứng dụng, theo theo cái nghiệp vụ của ứng dụng. Thì sau đó khi mà xử lý cái yêu cầu đó xong thì nó sẽ kết nối đến cái database để query hoặc là insert update dữ liệu, tức là để truy cập, để truy vấn và ờ, thêm và chèn xóa dữ liệu ở trong cái database này. Ờ, ví dụ như là khi mà anh chị vào Facebook thì đầu tiên nó sẽ, cái thiết bị của anh chị sẽ gửi một cái yêu cầu đến phía backend, đến cái server của Facebook. Thì server Facebook nó sẽ ờ, truy vấn những cái dữ liệu liên quan đến cái tài khoản Facebook của anh chị, ví dụ như là những cái bài viết liên quan đến Facebook của anh chị để hiển thị lên cái new feed ạ. Thì sau khi database trả về những cái bài viết liên quan về cái backend, thì backend sẽ xào nấu lại cái dữ liệu đấy theo theo một cái format cụ thể nào đó để trả lại cho phía frontend. Và khi mà frontend nhận được cái dữ liệu từ bên backend trả về, nó sẽ hiển thị lên danh sách những cái bài viết liên quan đến cái tài khoản Facebook của anh chị, hiển thị lên cái website hoặc là hiển thị lên cái ứng dụng Facebook trong cái điện thoại của anh chị. Thì đấy là cái mô hình tổng quan trong một cái ứng dụng phần mềm. Ngoài ra thì nó sẽ còn những cái thành phần khác, ví dụ là thành phần phụ khác giữa frontend và backend, hoặc là giữa backend và database, để tăng cái tải cho cái hệ thống, hoặc là tăng cái khả năng bảo mật cho hệ thống, hoặc là tăng cái tốc độ xử lý yêu cầu của hệ thống. Thì cái đấy là chúng ta sẽ không đề cập trong cái phần hôm nay. Thì đấy là cái mô hình thiết kế chung của một cái ứng dụng. Thì đối với cái ứng dụng React, và đặc biệt là React dành cho Malo, thì những cái thành phần này nó sẽ là những cái ờ, nó sẽ là những cái gì. Thì bên frontend thì nó sẽ sử dụng những cái công nghệ ví dụ như là React, và dùng để tạo ra những cái website, hoặc là React Native dùng để tạo ra những cái ứng dụng mobile dành cho iOS và Android. Hoặc là nó có thể sử dụng cái Next.js framework để nó tạo ra một cái
backend, một cái frontend, một cái dự án frontend hoàn chỉnh. Còn ở phía backend thì nó sẽ dùng cái Malo Runtime Backend, là một cái ờ, phần mềm được tạo ra bởi bên IoT. Và khi mà chúng ta cài đặt backend thì ờ, đằng sau đó thì chúng ta sẽ chạy một cái con server và có cài đặt cái phần mềm tên là Malo Runtime Backend này. Và cái phần database thì nó chính là cái blockchain Cardano mà chúng ta ờ, thường sử dụng và quen thuộc rồi, đúng không? Thì khi mà chúng ta tạo ra một cái ứng dụng decentralized application mà liên quan đến Malo ấy, thì cái luồng dữ liệu chia sẻ giữa các bên sẽ là dùng để triển khai và tương tác với hợp đồng Malo. Nó sẽ gồm những cái luồng dữ liệu như thế này. Đầu tiên thì bên frontend sẽ gửi một cái yêu cầu dùng để tạo cái contract, tạo cái hợp đồng, gửi cái yêu cầu đấy đến backend. Và khi mà backend nhận được cái yêu cầu đấy thì backend nó sẽ lấy cái thông tin là những cái UTXO của cái người tạo ra cái hợp đồng này từ cái blockchain Cardano của chúng ta. Thì sau khi mà backend nó biết được là danh sách những cái UTXO mà cái người tạo ra cái contract này có, thì nó sẽ build ra một cái transaction body và nó sẽ gửi về phía frontend. Nhưng mà cái transaction body này nó chưa được ký bởi cái người tạo ra contract này. Thì khi mà nó gửi cái transaction body này về phía frontend thì cái ứng dụng của chúng ta sẽ kết nối với cái ví của người dùng. Và nó sẽ hiển thị ra một cái pop-up, một cái cửa sổ để ờ, xin để xác nhận với người dùng là bạn có muốn ký vào cái transaction đấy không. Và khi mà người dùng xác nhận là ký vào cái transaction đấy thì nó sẽ có một cái transaction body đã được ký, và cái frontend này nó sẽ gửi cái transaction body đã được ký về phía backend. Thì khi mà backend nó nhận được cái transaction đã được ký này, cái transaction kèm theo chữ ký của người dùng này, thì nó sẽ submit cái transaction đấy đến cái blockchain, tức là nó sẽ phân tán cái transaction đấy đến những cái node của Cardano. Thì đây là những cái luồng dữ liệu khi mà chúng ta tạo ra một cái contract ờ, trên blockchain Cardano thông qua việc sử dụng cái Valorant Time Backend. Tiếp theo, khi mà một bên tham gia hợp đồng muốn tương tác với cái hợp đồng của chúng ta, thì đầu tiên cái ứng dụng Fire ấy, nó sẽ gửi một cái yêu cầu dùng để apply cái input ở đây nó có nghĩa là những cái action mà cái bên tham gia người ta muốn thực hiện. Action có nghĩa là ví dụ như là deposit này, hoặc là choice. Thế thì đây là những cái hành động mà người dùng muốn thực hiện trong cái hợp đồng của chúng ta. Thì cái frontend nó sẽ gửi một cái request đến backend, và backend tương tự nó cũng sẽ truy vấn những cái UTXO có trong cái địa chỉ của cái bên tham gia hợp đồng, và nó lấy dữ liệu này từ cái blockchain Cardano. Khi mà cái backend nó nhận được cái thông tin về những cái UTXO có trong cái địa chỉ của người tham gia hợp đồng, thì nó sẽ build ra một cái transaction, và nó sẽ gửi cái transaction đấy về phía frontend để cho cái bên tham gia hợp đồng ấy người ta ký vào cái transaction đấy. Thì khi mà cái bên frontend nhận được cái transaction body này, nó sẽ kết nối đến cái ví của người người dùng. Và cái ví của người dùng đó nó sẽ hiện ra một cái cửa sổ có thông tin chi tiết về cái transaction đấy, bao gồm là ờ, ai là người gửi và ai là người nhận này, số tiền là bao nhiêu, và phí giao dịch là bao nhiêu này. Và phí đó sẽ yêu cầu người dùng xác thực xem là bạn có muốn ký cái giao dịch đấy không. Thì khi mà người dùng ký vào cái giao dịch đấy, cái ấn ấn vào cái nút xác nhận ở trên cái cửa sổ của ví ấy, thì ví nó sẽ dùng cái private key của người dùng để ký vào cái giao dịch, và gửi cái transaction body đã được ký đấy về cho frontend. Frontend nó sẽ submit cái transaction body đã được ký đấy lên backend. Thì khi mà backend nhận được cái transaction đã được ký bởi người dùng, thì nó sẽ tiếp tục, nó sẽ gửi cái transaction đấy lên các node của Cardano. Thì đấy là kết thúc một cái chu trình
để thực hiện một cái hành động của bên tham gia hợp đồng. Thầy Mạnh cho em hỏi là cái lúc mà người dùng người ta đăng nhập vào ví ấy, nghĩa là lúc Vâng, người ta điền thì nó sẽ lưu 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 cái bộ sheet phase ấy là ở chỗ back end này hay là chỗ front end? lưu ở trên trên máy tính, máy thiết bị của người dùng ấy. Ví dụ người Nghĩa là vâng, nghĩa là lúc mà ý em là họ truy cập vào cái đi app đúng không? vâng đúng rồi, Để làm được thực hiện các chữ ký thì chắc chắn họ phải đăng nhập vào ví rồi. vâng, đúng rồi, Vâng, thì cái lúc ý này nó chỉ lưu ở trên cái máy của người dùng thôi. đúng rồi. Còn Thì nghĩa là phần back end hay front end này nó không lưu gì cả. đúng rồi. Thì khi mà sử dụng những cái đề app thì anh phải có một cái ví đúng không? Nếu mà anh dùng chỉ giới phép Vâng cái vâng cái extension của cái ví tương ứng đúng không? Thì khi vâng. mà extension đấy thì nó cái sheet phase nó sẽ bị lưu trong cái thiết bị của anh, hoặc là một là máy tính hoặc là điện thoại di động. Vâng. Nghĩa là cái lúc ý em hỏi cái này để Vâng. lỡ lỡ có cái gì nó nguy hiểm ở đây. Ok ạ. Dạ vâng. Thì thì như em đã nói lúc trước là backend và frontend nó sẽ giao tiếp với nhau thông qua những cái API đúng không? Thì ở cái QR code này em có để cái token mừng của cái API của cái Model Runtime Backend ấy. Thì anh chỉ có thể quét cái QR code này để xem cái tài liệu của nó. Thì đây em đang mở cái trang những cái API mà cái backend này nó cung cấp. Những cái buổi học trước chúng ta bị delay là do cái backend của Model Runtime Backend này nó của bên Model họ chưa, cái hạ tầng của họ chưa sẵn sàng, cho nên là buổi học của chúng ta bị delay. Hôm nay thì cái backend của họ sẵn sàng rồi, tuy nhiên là cái frontend, cái TypeScript SDK của họ lại có vấn đề, nên là khi mà chúng ta học đến phần đấy thì em sẽ ờ, code chay vậy. Thế thì đây là danh sách những cái API mà cái Model Runtime Backend này nó cung cấp để cho frontend có thể sử dụng. Thì ở đây ví dụ như là chúng ta cũng có cái API dùng để liệt kê những cái hợp đồng đã được tạo ở trong ở on-chain. Đấy. Thì ngoài ra chúng ta có thể có những cái API dùng để tạo ra một cái hợp đồng, và cái API này khi mà chúng ta gọi đến API này thì nó sẽ trả về một cái transaction body, và chúng ta sẽ dùng cái ví của chúng ta để ký vào cái transaction body đấy. Ngoài ra còn một số cái API khác, ví dụ như là khi mà chúng ta ký xong ấy thì chúng ta sẽ sử dụng cái API là submit contract to chain này để gửi tại cái transaction body đã được ký về backend để backend nó submit lên Cardano. Thì ở đây chúng ta có thể test một số cái API đơn giản, ví dụ như là cái cái API dùng để liệt kê những cái hợp đồng nhé. Thì cái runtime URL này nó ừm, cái đường dẫn đến cái model runtime backend, và bên bên model họ cài đặt sẵn, và họ đang chạy cái backend này để cho chúng ta có thể sử dụng. Thì khi mà chúng ta sử dụng cái URL này và cái endpoint của nó là contract, chúng ta ấn gửi một cái yêu cầu, nhập cái này chứ, chúng ta ấn gửi yêu cầu này thì cái backend nó sẽ trả về dữ liệu chúng ta là danh sách những cái hợp đồng đã được deploy lên blockchain Cardano ở mạng pre-production. Thì anh chị có thể nhìn thấy đây là kết quả trả về của cái backend này. Tương tự như thế, ờ, chúng ta ờ, có cái API dùng để liệt kê ra những cái transaction đã được thực hiện, những cái transaction đã được tương tác với một cái contract nhất định. Thì đây chúng ta dùng endpoint là contract, và đây là cái contract ID suộc, xong rồi cái transaction. Thì khi mà cho gửi cái API này lên backend thì nó sẽ trả về dữ liệu cho chúng ta là những cái transaction đã được đã được thực hiện cho cái hợp đồng này. Thì mỗi cái transaction nó sẽ tương ứng với một cái hành động của người dùng, ví dụ như là deposit.
hay là choice gì đó. Vân vân. Thì ví dụ như là ngoài ra chúng ta có những cái API dùng để liệt kê những cái lệnh rút tiền mà đã được thực hiện bởi cái hợp đồng đấy chẳng hạn. Thì ở đây ví dụ như em trong buổi chúng ta học về Malo CLI buổi số 5 ấy, thì chúng ta dùng Malo CLI để triển khai một cái hợp đồng trên blockchain, ờ, dùng để mua bán tài sản có ký quỹ, đúng không ạ? Thì ở đây là đây chính là cái giao dịch mà người trung gian rút tiền từ từ cái hợp đồng. Còn đây là cái giao dịch mà người người bán rút tiền này. Thế thì chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng API để chúng ta truy vấn, chúng ta lấy được những cái thông tin liên quan đến những cái hành động của người dùng. Còn cái ví dụ còn một cái API nữa là cái API dùng để tạo ra một cái hợp đồng này. Thì khi mà chúng ta gửi những cái thông tin đấy lên backend, ví dụ như là account, những cái tài khoản nội bộ ban đầu ấy, thì chưa có gì này. Cái nội dung của cái contract là chỉ có một cái có lệnh close này. Còn metadata hay là tag hay là cái version của chúng ta thì chúng ta để mặc định. Thì khi mà chúng ta gửi cái transaction này, và ở phần header của của cái yêu cầu ấy, của cái request, chúng ta có thêm một cái thông tin là cái địa chỉ nào sẽ là địa chỉ nhận lại cái số tiền thừa khi mà trừ đi cái phần phí, thì dùng để dùng dùng để trả phí cho cái việc tạo ra UTXO chứa cái contract này. Thì khi mà chúng ta gửi cái yêu cầu này lên backend thì nó trả về chúng ta một cái kết quả như thế này. Kết quả này sẽ có cái ID của cái contract là một này, có cái transaction body theo cái dạng là CBOR này. Và khi mà chúng ta ký, chúng ta sẽ sử dụng cái ví của chúng ta để ký vào cái transaction body này, và chúng ta sẽ gửi cái transaction body đã được ký trả lại cho backend. Thì lúc ấy backend nó sẽ phân tán, sẽ phát tán những cái transaction đấy lên những cái node của Cardano. Thì đấy là một số cái API mà cái backend Monorat, mà cái runtime Mono runtime backend nó hỗ trợ, nó cung cấp cho chúng ta sử dụng. Thì ở đây nó có đầy đủ tất cả những cái API mà chúng ta có thể sử dụng để deploy cái hợp đồng của chúng ta lên lên blockchain Cardano, cũng như là tạo ra những cái transaction để tương tác với hợp đồng của chúng ta. Ngoài ra nó cũng có những cái API để chúng ta có thể rút tiền từ cái hợp đồng. Đây, tức là sau khi tức là khi mà chúng ta sử dụng cái raw token đấy, thì khi mà hợp đồng kết thúc thì tiền sẽ được trả về một cái smart contract là payout, đúng không? Thì chúng ta có thể sử dụng API của cái runtime backend này để rút tiền từ những cái smart contract payout đấy. Thì đấy là cái cách mà cái phần frontend này nó giao tiếp với backend để có thể xử lý được những cái yêu cầu cho từng cái hợp đồng Malo. Thì đây là cái mô hình cơ bản. Vậy thì trong cái buổi học này, hôm nay chúng ta sẽ học về cái TypeScript SDK, đúng không? Thì cái vị trí của cái TypeScript SDK đấy nó sẽ nằm ở đâu trong cái mô hình này? Thì cái TypeScript SDK ấy, nó sẽ nằm ở cái phần file này. Nó sẽ là cái tập hợp nhiều cái thư viện mà chúng ta có thể cài đặt vào cái dự án file của chúng ta. Và những cái thư viện này nó sẽ giúp cho chúng ta có thể kết nối với ví của người dùng một cách dễ dàng. Ngoài ra nó cũng sẽ ờ, đơn giản hóa những cái việc tạo những cái request để gửi đến backend này. Thì nó sẽ giúp cho chúng ta gửi những cái yêu cầu đến backend một cách dễ dàng hơn thông qua những cái hàm được định nghĩa sẵn trong những cái thư viện của cái TypeScript SDK. Thì ở đây em có liệt kê một số cái vai trò và vị trí của cái uh, model TypeScript SDK trong cái mô hình thiết kế của một cái DApp. Về định nghĩa, cái model TypeScript SDK nó là một cái tập hợp gồm nhiều cái thư viện viết bằng JavaScript và TypeScript, dùng để hỗ trợ những cái nhà phát triển DApp có thể tương tác với những cái công cụ có trong hệ sinh thái của Malo. Cụ thể nó là Malo Runtime Backend và những cái ví của người dùng. Thì cái Malo TypeScript SDK này nó sẽ được sử dụng ở phía frontend của một ứng dụng.
đề app, và nó có hai cái tác dụng chính của nó sẽ giúp cho việc tạo ra những cái API request đến cái runtime backend trở nên dễ dàng hơn. Và ngoài ra nó có có một cái tác dụng nữa, nó sẽ tích hợp sẵn những cái tính năng liên quan đến đến ví của người dùng, ví dụ như là liệt kê số dư tài khoản của người dùng này, hay là dùng ví của người dùng để ký vào một cái giao dịch này, ví dụ thế. Thì nó sẽ giúp cho DApp có thể kết nối đến các ví theo cái tiêu chuẩn SIP 30, hoặc là thông qua cái thư viện Lucid. Thì tí nữa khi mà xem vào cái phần TypeScript SDK document ấy, thì em sẽ nói kỹ hơn về cái phần SIP 30 và cái Lucid này. Thì các thư viện mà cái Malo TypeScript SDK này nó cung cấp cho chúng ta bao gồm 7 cái thư viện chính: Language Core này, Wallet này, Runtime Lifecycle này, Runtime Core này, Runtime REST Client này, Raptor và Malo Object. Thì trong cái buổi ngày hôm nay chúng ta sẽ tập trung vào ba cái thư viện đầu tiên này, là ba cái thư viện quan trọng nhất để chúng ta có thể tạo ra được một cái đề app khi mà chúng ta sử dụng cái TypeScript SDK này. Còn bốn cái thư viện còn lại nó là những cái thư viện mà một, hoặc là nó sử dụng bởi những cái thư viện khác, hoặc là nó sử dụng để cho cái mục đích khác mà nó không liên quan đến cái việc đề app, thì chúng ta sẽ không tập trung tìm hiểu vào những cái thư viện đấy. Thì ở cái mã QR code này, nó chính là cái website document của cái TypeScript SDK này. Anh chị có thể quét cái QR code này để truy cập vào cái trang web đấy. Thì trong cái trang web document của cái TypeScript SDK này, nó sẽ liệt kê ra những cái thư viện mà nó hỗ trợ cho chúng ta. Thì như em đã nói lúc trước thì chúng ta sẽ tập trung vào ba cái thư viện chính, là cái language core V1 là một này, cái wallet là hai này, và cái runtime lifecycle là ba. Thì cái wallet cái language core V1 này, nó sẽ định nghĩa những cái kiểu dữ liệu mà chúng ta sẽ sử dụng ở trong cái ờ, ứng dụng của chúng ta, hoặc là nó sẽ được sử dụng trong những cái thư viện khác của cái TypeScript SDK. Thì khi mà chúng ta truy cập vào cái phần index này, thì nó sẽ liệt kê ra tất cả những cái kiểu dữ liệu mà nó cung cấp cho chúng ta sử dụng. Anh chị có thể thấy nó có một số cái kiểu dữ liệu chúng ta nhìn rất là quen thuộc, đúng không ạ? Thì chỗ if này, let này, pay này, close này, when này, timeout, contract case này, thì nó choice này. Vậy thì nó tương ứng, những cái kiểu dữ liệu này nó sẽ tương ứng với những cái khối lệnh mà chúng ta đã được học trong cái Malo Playground, đúng không ạ? Thì mỗi cái khối lệnh nó sẽ có một cái kiểu dữ liệu tương ứng, và cái kiểu dữ liệu đấy đã được định nghĩa sẵn ở trong cái thư viện ừm, language core V1 trong cái SDK trong cái TypeScript SDK của Malo. Thì ví dụ khi mà em ấn vào một cái kiểu dữ liệu, ví dụ là choice đi, thế thì ở đây nó sẽ có số code, cái GitHub của cái interface choice này. Thì anh chị có thể xem cái số code của nó, xem cách người ta thiết kế cái thư viện này như thế nào. Ví dụ như ở đây choice sẽ là một cái interface interface trong TypeScript, nó giống như những cái class ở trong những cái ngôn ngữ lập trình vườn đối tượng. Thì trong khi mà những cái object nào mà thuộc cái kiểu uh, choice này, thì những cái object đấy nó sẽ có ít nhất là hai cái thuộc tính, tức là một là choice between, hai là cái thuộc tính thứ hai là for choice. Choice between nó là cái bao, đúng không, là những cái giá trị mà người ta có thể chọn. Ờ, còn cái for choice thì có cái kiểu là choice ID, thì chúng ta có thể tìm hiểu thêm về cái choice ID này. Thì khi mà chúng ta click vào cái choice ID này, nó cũng ra một cái đường link đến cái số code của cái choice ID đấy. Thì cái choice ID này nó gồm hai cái thông tin chính là choice name và choice owner. Choice name tức là cái câu hỏi mà chúng ta dùng để hỏi người dùng ấy.
cái choice owner, tức là ai sẽ là người được phép trả lời cái câu hỏi đấy. Thế thì giống như cái khối lệnh choice ở trong cái Malo Playground ấy, nó cũng có ba cái thông tin là câu hỏi là gì, ai sẽ là người trả lời câu hỏi này, và cái giá trị mà người ta có thể chọn là gì, đúng không ạ? Thì khi mà người ta ờ, xây dựng cái thư viện language core v1 này thì người ta cũng ờ, có đầy đủ những cái thông tin mà chúng ta đã được học ở trong cái Malo Playground. Thì ở đây nó có rất nhiều cái những cái interface và type, những cái kiểu mà chúng ta có thể sử dụng. Thì khi mà chúng ta lát nữa ở trong cái phần demo xây dựng một cái app ấy, thì chúng ta sẽ sử dụng một số những cái kiểu đã được định nghĩa sẵn ở trong cái Malo Core V1 này. Thì khi mà vào phần demo thì em sẽ chỉ rõ hơn cho anh chị. Cái phần thứ hai, cái thư viện thứ hai nó tên là cái Malo.io gạch chéo wallet này. Thì cái thư viện này nó dùng để cung cấp cho chúng ta những cái tính năng dùng để kết nối đến cái ví của người dùng khi mà người ta sử dụng cái đề app của chúng ta. Cái có cung cấp hai cái cách chính để kết nối đến cái ví. Một là nó sẽ kết nối đến ví theo cái chuẩn SIP 30, và cách thứ hai là sẽ kết nối đến ví theo cái ờ, thư viện Lucid. Tức là nó sẽ sử dụng những cái function, những cái hàm có sẵn ở trong thư viện Lucid để nó ờ, thực hiện những cái hành động liên quan đến ví. Thì đây là cái thư viện Lucid này. Thì bản chất của nó là đằng sau là nó sẽ gọi đến những API của Broadcast để nó thực hiện những cái hành động ở blockchain, ví dụ là truy vấn dữ liệu trên blockchain này, hoặc là gửi một cái giao dịch lên blockchain này. Thì nó sẽ bản chất của nó đằng sau nó sẽ gọi đến những cái API của bên Broadcast. Còn còn cái cách mà kết nối đến ví thông qua cái chuẩn SIP 30 ấy, thì nó có hai cái cách này, đúng không? Thì cái cách kết nối đến ví theo cái chuẩn SIP 30 dùng để sử dụng cho những cái ứng dụng mà nó tương tác với người dùng ở phía frontend. Còn cái cách mà kết nối ví ờ, theo những cái thư viện theo của thư viện Lucid này, thì nó ngoài việc tương tác với người dùng ra thì nó còn có thể hỗ trợ thực hiện những cái hành động liên quan đến ví ở phía backend nữa. Ví dụ như là chúng ta tạo ra một cái ứng dụng chạy ngầm ở phía backend mà dùng để thực hiện những cái giao dịch tự động chẳng hạn, thì chúng ta có thể sử dụng cái Lucid này để tạo ra những cái giao dịch đấy. Còn khi mà chúng ta sử dụng cái browser ấy, thì cái cái ứng dụng app của chúng ta sẽ kết nối đến ví của người dùng. Ví của người dùng là chính là những cái extension, browser extension này, mà người dùng đã cài đặt. Em lấy ví dụ ở đây là Lace và Nami này. Thì ở đây nó sẽ kết nối đến ví của người dùng thông qua cái chuẩn SIP 30 này. Thì khi mà anh chị xem cái chuẩn SIP 30 này, ờ, nó sẽ liệt kê nó sẽ mô tả những cái yêu cầu mà những cái ví phải thực hiện nếu mà họ tuân theo cái chuẩn SIP 30 này. Ờ, một trong những cái yêu cầu đầu tiên nếu mà một cái ví tuân theo chuẩn SIP 30 này cần phải thực hiện, đó là họ sẽ tạo ra một cái object tên là Cardano và chèn cái object này vào cái object window của browser. Ví dụ ở đây nhé. Ờ, ví dụ ở đây khi mà em inspect cái trang web này này, sau đó em vào phần console này, và em console.log cái object tên là window. Thì đây nó sẽ liệt kê ra những cái thuộc tính có trong cái object này. Nếu mà anh chị từng làm
frontend ấy từng phát triển những cái ứng dụng ở phía frontend ấy, thì anh chị có thể biết được cái object window này nó sẽ là cái object global toàn cục, và nó sẽ chứa những cái thuộc tính ví dụ như document này, hoặc là local storage này, hoặc là key này, hoặc là session storage. Thế khi khi mà anh chị truy cập vào những cái local storage hay là session storage hay là cookie ấy, thì bản chất nó chính là cái thuộc tính ở trong cái object window này. Và những cái ứng dụng ví, khi mà người ta khi mà người dùng cài đặt ứng dụng ví này vào trong cái browser của họ, thì ờ, những cái ứng dụng ví này nó sẽ bắt buộc nó phải tạo ra một cái thuộc tính tên là Cardano ở trong cái object window này. Thế tại vì nó tuân theo chuẩn SIP 30 của Cardano mà, thì trong cái thuộc tính Cardano của cái object window này, nó sẽ cung cấp ra những cái hàm mà chúng ta có thể sử dụng ở trong cái ứng dụng đe app của chúng ta. Thì em ví dụ nhé, ở đây em console.log này, window.cardano này. Thì ở đây là những cái hàm mà chúng ta có thể sử dụng này. Còn đây là cái Lace và Nami là hai cái ví mà em đang cài đặt đây này. Đấy. Thì nó khi mà chúng ta xem cái thuộc tính Lace này, nó sẽ có những cái thông tin liên quan đến nó, ví dụ như là cái icon của cái ví Lace là gì này, xong rồi tên của cái ví là gì này, vân vân. Và ở đây ví nó có một cái nó có một cái khi mà khi mà cái ứng dụng DA của chúng ta ấy, kết nối những cái ví này, thì bản chất là nó sẽ sử dụng những cái hàm được chèn vào trong cái object window này, ví dụ như là window.cardano.lace này, .enable này. Thì ví dụ như khi mà em sử dụng cái hàm này, enter này, vậy thì nó sẽ ra một cái nó sẽ pop up ra một cái cửa sổ để hỏi người dùng xem là bạn có muốn chia sẻ cái thông tin về cái ví của mình cho cái trang web ship.cardano.org hay không. Thì những cái thông tin này sẽ bao gồm là những cái UTXO của người dùng này, cái số dư của người dùng này, cái địa chỉ của người dùng này. Thì khi mà ta xác thực là cho phép kết nối, thì cái ứng dụng của chúng ta, cái DApp của chúng ta sẽ kết nối được cái, cái ví của người dùng. Thì khi mà sau khi kết nối thì chúng ta sẽ có thể sử dụng những cái hàm này để lấy ra số dư của người dùng này, lấy ra cái UTO của người dùng này đây, hoặc là sign transaction là để ký vào một cái transaction body này, và submit transaction là để gửi cái transaction đấy đến những cái node của Cardano. Thì đấy là cái chuẩn SIP 30 mà những cái ví của Cardano họ tuân theo, và họ bắt buộc phải có những cái hàm này khi mà họ xây dựng cái ví của họ. Thế thì cái bản chất của cái thư viện Malo Wallet mà theo cái hướng là browser này, thì nó sẽ sử dụng những cái hàm ở trong cái object window ấy để tương tác với cái ví của chúng ta, tương tác với cái ví của người dùng. Thì khi mà chị xem cái browser, ờ, cái cái module browser này, thì nó sẽ có những cái hàm ví dụ như get install wallet extension là để liệt kê ra những cái ví mà người dùng đã cài đặt, hoặc là make browser wallet tạo ra một cái object có kiểu là wallet API. Và khi mà chúng ta có một cái object có kiểu là wallet API, thì chúng ta sẽ có thể sử dụng được những cái hàm ví dụ như là get love places là lấy cái số dư theo ADA của người dùng này, hoặc là size text là ký vào một cái transaction này, hoặc là get UTXO là lấy ra những cái UTXO đang có trong cái địa chỉ ví của người dùng này, vân vân. Thì đấy là cái cách mà chúng ta sẽ sử dụng cái thư viện Malo.io về chéo wallet.
để em xem nào. Đây, khi mà anh chị vào xem cái hàm make browser widget nhé, thì bản chất của nó ấy, nó sẽ gọi đến cái hàm get install widget để nó kiểm tra xem người dùng có cài đặt thật cái ví nào không, và cái ví đấy nó ờ, và cái ví đấy nó có giống với cái ví mà chúng ta chuyển vào trong cái hàm này không. Thì nếu mà những cái ví mà người dùng cài đặt ấy nó khớp, nó có cái ví mà chúng ta chuyển vào cái hàm này, thì sẽ sang cái bước là nó sẽ lấy ra một cái object từ cái object window.Cararo này. Ở đây nó sẽ, cái bước này dùng để xác thực xem người dùng có cho phép DApp của chúng ta kết nối đến cái ví của người dùng hay không. Và khi mà kết nối xong thì nó sẽ trả về một cái object theo cái kiểu là web API, và những cái hàm trong cái object này nó chính là những cái hàm theo cái chuẩn SIP 30 mà đã được cái cái WADEP nó chèn vào trong cái object window.Carlo này. Thì đấy là cái cách mà người ta lập trình ra cái thư viện uh, Malo.io cái chéo wallet này. Bản chất của nó sẽ gọi đến những cái hàm được cung cấp bởi cái ví mà người dùng cài đặt. Ờ, Cuối cùng là cái thư viện runtime lifecycle này. Thì cái thư viện runtime lifecycle này nó sẽ giúp cho chúng ta tạo ra những cái yêu cầu gửi đến backend một cách dễ dàng hơn. Thì để sử dụng cái thư viện này nhé, thì chúng ta phải tạo ra một cái object có kiểu là runtime lifecycle. Và nó có hai cách chúng ta có thể tạo ra thông qua cái ờ, cái đường URL đến cái runtime backend và cái wallet object. Có cái object khi mà được trả về khi mà chúng ta gọi cái hàm make browser wallet. Ngoài ra cách thứ hai thì chúng ta có thể sử dụng cái cách là chúng ta cung cấp cái đường dẫn đến cái backend URL này, và cung cấp cái tên của cái ví mà người dùng chọn để kết nối đến cái DApp của chúng ta ấy. Thì đấy là hai cách mà chúng ta có thể sử dụng để tạo ra một cái runtime lifecycle, một cái object theo kiểu runtime lifecycle. Thì khi mà chúng ta có cái object theo kiểu runtime lifecycle này thì nó sẽ có một số cái thuộc tính mà chúng ta có thể sử dụng. Thì ở đây nó có cái thuộc tính quan trọng nhất là cái thuộc tính new contract API. Hồi xưa khi mà chúng ta muốn tạo ra hợp đồng Malo hoặc là muốn tương tác với hợp đồng Malo thì chúng ta sử dụng cái thuộc tính tên là contract. Nhưng mà bây giờ là cái thuộc tính này nó được dừng hỗ trợ rồi, và người ta chuyển sang cái thuộc tính có tên là new contract API. Khi mà anh chị ấn vào cái new contract API này, cái thuộc tính này nó sẽ có kiểu là có cái kiểu của nó là liên quan check API. Thì khi mà chúng ta xem cái kiểu này nó sẽ bao gồm hai cái hàm chính là ờ, tức là tạo ra contract, và load load lại cái contract mà chúng ta tạo thông cách là chúng ta truyền vào cái contract API, contract ID của cái hợp đồng ấy. Thì ví dụ khi mà chúng ta sử dụng cái hàm mà create để tạo ra một cái con hợp đồng nhé, thì nó sẽ trả về một cái object có kiểu contract instant API. Thì chúng ta tiếp tục xem cái kiểu dữ liệu này. Thì cái kiểu dữ liệu này, khi mà chúng ta có một cái object có kiểu dữ liệu này thì chúng ta có thể sử dụng được những cái hàm ví dụ như là apply input, tức là chúng ta tạo ra những cái transaction để apply input. Input là những cái action mà người dùng muốn thực hiện đấy, ví dụ như deposit hay là choice chẳng hạn. Thế còn apply input nó có ý nghĩa là tạo ra những cái transaction để thực hiện những cái action đấy, thực hiện những cái hành động đấy vào cái hợp đồng contract của chúng ta. Thì, đấy là những cái
hàm chính và những cái thư viện chính mà chúng ta sẽ sử dụng ờ, trong cái việc tạo đề app thì mô sắp tới. Thì ngoài ra anh chị có thể tìm hiểu thêm về những cái thư viện khác hoặc là những cái hàm khác mà nó hỗ trợ trong cái tài liệu document của cái TypeScript SDK này. Thì tiếp theo là em sẽ sang cái phần để mô tạo một cái DApp sử dụng cái TypeScript SDK. Và trước tiên thì chúng ta sẽ cần chuẩn bị một số thứ, ví dụ như là đầu tiên là đường dẫn đến cái URL của một cái server đang chạy cái runtime backend. Tại vì khi mà chúng ta tạo ra DApp thì chúng ta phải có một cái backend ở đằng sau để tiếp nhận yêu cầu của bên frontend và xử lý các yêu cầu đó, đúng không ạ? Thì chúng ta có hai cách: một là chúng ta tự cài đặt cái runtime backend này vào cái server của cái máy chủ của chúng ta, hay là chúng ta sử dụng cái runtime backend có sẵn của Marrow Team họ đã cài đặt vào trong cái máy chủ của họ. Thì đây là cái đường dẫn đến cái runtime backend của bên Marrow Team. Tiếp theo là chúng ta cần cài đặt một cái wallet, cái ví vào cái trình duyệt web của chúng ta, và chúng ta có thể chọn một trong ba cái ví này. Vì hiện tại thì cái TypeScript SDK của Marlowe nó chỉ hỗ trợ ba cái ví này thôi. Thì chúng ta có thể sử dụng một trong ba cái ví này để thực hành cái test cái tính năng của cái đề app. Thì sau khi mà chúng ta đã chuẩn bị xong thì tiếp theo là những cái bước chúng ta cần cài đặt để có thể ờ, tạo ra một cái đề app bằng Marlowe, đề app Marlowe bằng TypeScript SDK. Thì đầu tiên chúng ta cần tạo cái hợp đồng của chúng ta trên cái Marlowe Playground. Sau đó chúng ta tải cái hợp đồng của chúng ta về theo kiểu file JSON về máy tính của chúng ta. Sau đó chúng ta cần cài đặt cái Node.js này. Node.js là một cái phần mềm dùng để chạy chạy những cái dự án JavaScript ở phía máy tính của chúng ta, thay vì chạy những cái dự án đấy trên browser. Nó giống như kiểu một cái trình viên dịch ấy. Còn bước thứ ba sau khi cài đặt xong cái Node.js này thì chúng ta sẽ tạo ra một cái dự án frontend sử dụng cái ngôn ngữ là React, và chúng ta tạo nó bằng cái công cụ tên là Vite thông qua cái terminal của chúng ta. Và thứ tư là chúng ta sẽ cài đặt những cái thư viện cần thiết của Marlowe. Thì ở đây là những cái bước dành cho việc tạo ra project bằng Vite và cài đặt những cái thư viện cần thiết này. Thì anh chị đầu tiên là ra sử dụng cái công cụ viết để tạo ra một cái dự án có tên là My React App. Và cái template của cái dự án này nó sẽ sử dụng cái template là ngôn ngữ React, cái thư viện tên là React và ngôn ngữ là TypeScript. Sau đó chúng ta sẽ vào cái folder chúng ta vừa tạo ra, và chúng ta sẽ chạy cái lệnh npm install để cài đặt những cái thư viện cần thiết ờ, cho cái React này. Sau đó chúng ta sẽ cài đặt những cái thư viện của Marlowe TypeScript SDK. Và ba cái thư viện chúng ta cần cài đặt là marlowe.io gạch chéo wallet, marlowe.io gạch chéo runtime lifecycle, marlowe.io gạch chéo language core v1. Sau khi cài đặt xong những cái thư viện này, chúng ta có thể chạy cái lệnh tiếp theo là npm run test để bật để để chạy cái dự án cho chúng ta, và chúng ta có thể truy cập vào cái ứng dụng của chúng ta thông qua cái browser, thông qua cái trì được phép. Thì đây là cái cách mà chúng ta cài đặt những cái thư viện TypeScript SDK. Nếu chúng ta sử dụng những cái thư viện để xây dựng cái dự án bên frontend, ví dụ như là React hoặc là Vue.js hoặc là Angular chẳng hạn. Còn nếu mà chúng ta sử dụng JavaScript thuần mà chúng ta không sử dụng bất kỳ một cái thư viện nào hoặc là cái framework nào, thì chúng ta có thể ừ, import cái TypeScript SDK thông qua cái thẻ script này ở trong cái HTML, trong cái file HTML ấy. Đấy, thì đây là cách mà chúng ta có thể sử dụng được cái TypeScript SDK trong
frontend của chúng ta nếu mà chúng ta sử dụng JavaScript thuần thì thì em sẽ bật đầu tiên là em sẽ tạo ra một cái hợp đồng trên Malo Playground này. Cái hợp đồng của em muốn demo ngày hôm nay chị, nó sẽ là một cái hợp đồng đơn giản thôi. Nó sẽ có một cái lệnh quen để chờ đợi một người đó gửi tiền vào hợp đồng, và khi mà người ta gửi tiền vào hợp đồng xong thì hợp đồng sẽ close để đẩy cái số tiền đấy ra bên ngoài cho người nhận. Thì đây là cái address của cái địa chỉ ví của người gửi tiền này. Thì em sẽ copy cái địa chỉ ví này. Tiếp theo là cái số tiền mà người ta muốn gửi này. Thì em sẽ chọn tham số. Theo currency thì là Lovelace này. Chuyển vào cái tài khoản nội bộ của ai thì em sẽ copy cái địa chỉ ví của người nhận vào đây. Thế thì sau khi mà deposit xong thì hợp đồng sẽ kết thúc. Vậy thì hợp đồng này nó đơn giản là người người nhận chuyển một số tiền cho người gửi thông qua hợp đồng Malo. Vậy thì khi mà anh chị tạo xong hợp đồng này trên Malo Playground thì anh chị ấn vào cái phần Send to Simulator này, và chúng ta ấn vào chỗ Download Application này để tải cái nội dung của trước tiên là chúng ta cần phải điền cái giá trị của amount này, ví dụ là 50 ADA. Nếu mà đổi sang lớp đây thì là 50 triệu này. Thì sau khi mà điền hết tham số cho điền hết giá trị cho những cái tham số mà chúng ta sử dụng cho hợp đồng này thì chúng ta ấn vào cái chỗ download as JSON này để tải ra một cái file JSON về máy tính của chúng ta. Khi mà chúng ta mở cái file JSON này thì đây là cái nội dung của hợp đồng của chúng ta. Tiếp theo, cái bước thứ hai là chúng ta cần bước thứ hai là chúng ta cần cài đặt cái Node.js. Thì máy của em đã cài đặt sẵn Node.js rồi, mình sẽ hướng dẫn anh chị cài đặt cái này. Khi mà anh chị vào cái trang web nodejs.org này, anh chị ấn vào cái nút là download Node.js. Đấy, thì tùy vào cái máy tính của anh chị mà nó sẽ tải ra nó sẽ tải về những cái file cài đặt theo từng cái hệ điều hành. Thì anh chị click đúp vào cái file cài đặt này, nó sẽ cài đặt cái Node.js vào cái máy tính của anh chị. Đấy. Cái thứ ba là chúng ta sẽ tạo ra cái project, tạo ra một cái dự án để lập trình cái phần frontend của chúng ta sử dụng cái thư viện React bằng cái công cụ tên là Vite. Thì lúc đây em sẽ vào cái terminal này. Đầu tiên thì em sẽ đây là những cái lệnh mà chúng ta cần thực hiện để tạo ra một cái dự án của chúng ta, thì em đã để sẵn trong cái slide rồi. Thì anh chị khi mà thực hành thì chúng ta có thể chạy đúng những cái lệnh này. Đầu tiên là chúng ta sẽ tạo ra cái project của chúng ta. Tên thư mục, tên cái dự án mà chúng ta đặt sẽ là My React này, app này, và cái template nó sẽ là React TypeScript. Em đã có sẵn một cái thư mục tên là gì đấy rồi. Thì bây giờ em sẽ đặt tên khác là My React App sub chéo 2 này. Đấy, thì sau khi mà
Ờ, nó tạo ra một cái thư mục thư mục chứa cái dự án của chúng ta, thì chúng ta sẽ truy cập vào thư mục đấy, My React app này. Sau đó chúng ta chạy cái lệnh npm install để cài đặt những cái thư viện cần thiết cho cái dự án React của chúng ta. Sau khi mà cài đặt xong những cái thư viện xong, thì chúng ta sẽ cài đặt tiếp những cái thư viện cần thiết cho cái TypeScript SDK. Chính là ba cái thư viện mà em vừa hướng dẫn ở cái phần trước ấy. Malo.io Wallet này, Malo.io Language Core V1 này, Malo.io Runtime Lifecycle này. Đấy là ba cái thư viện mà chúng ta cần cài đặt vào trong cái dự án của chúng ta. Thì sau khi mà chúng ta đã cài đặt xong những cái thư viện cần thiết, thì em sẽ mở cái dự án của chúng ta bằng cái phần mềm là Visual Code. Thì đây là những cái file có trong cái dự án React của chúng ta. Thì khi mà em bật terminal này, em chạy tới cái gọi run dev này, npm run dev này, thì nó sẽ chạy cái dự án của chúng ta và sẽ trả cho ta một cái đường dẫn để chúng ta truy cập vào cái ứng dụng mà chúng ta cần xây dựng. Thì ở đây khi mà em truy cập vào ứng dụng đấy này, vậy thì đây là cái giao diện ban đầu của cái ứng dụng của chúng ta này. Thì trước khi ờ, trước khi đi vào chi ờ, trước khi bắt tay vào việc xây dựng cái đề app của chúng ta, thì em sẽ xóa đi một số cái file không cần thiết. Cái file index.html là cái file mà chúng ta truy cập vào, là cái file đầu tiên mà chúng ta truy cập khi mà chúng ta vào cái trang web của chúng ta này. Trong cái file HTML này thì nó sẽ import một cái file là suộc cái chéo main.TypeScript TXS này, thì nó chính là cái file này. Và trong cái file này thì nó sẽ uh, render ra những cái component mà chúng ta viết trong cái app.txs này. Như thì đây chính là cái nội dung chính của cái chương trình, cái phần mềm của chúng ta. Thì đây em sẽ xóa hết đi cái không cần thiết. Ví dụ em đấy, ví dụ như là bắt đầu em chỉ để cái web app của chúng ta chỉ có một cái thẻ H1 có tên là My Simple Contract ấy. Thì khi mà chúng ta xem ở trên này thì đây là cái thẻ H1 của chúng ta để lại này. Tương tự thế, nếu mà chúng ta xóa hết những cái CF trong cái file app.cf này và index.cf, thì trang web chúng ta sẽ mất hết những cái style. Thì để cho nhanh em sẽ copy một cái, cái,
những cái đoạn code mà em đã viết sẵn cho cái phần React, để chúng ta không cần mất thời gian nhiều với phần React nếu mà chúng ta tập trung vào cái phần TypeScript SDK. Từ đây là cái phần app này, trong cái file app này, xong rồi tiếp theo em sẽ copy cái đoạn code ở trong cái file CSS này. Vậy thì khi mà em copy xong thì cái ứng dụng của chúng ta sẽ có giao diện như thế này. Đầu tiên là nó sẽ cho người dùng chọn cái ví mà người ta muốn kết nối, người ta muốn sử dụng để kết nối đến cái app của chúng ta là gì. Khi mà người dùng chọn xong cái ví mà người ta muốn kết nối thì nó sẽ hiện ra tiếp hai cái text box để cho người dùng điền. Ví dụ đầu tiên là điền cái ờ, số lượng ADA mà người ta muốn chuyển cho người nhận là bao nhiêu. Tiếp theo là cái người dùng sẽ điền cái địa chỉ ví của người nhận là gì, và khi mà người dùng ấn submit thì ở đây cái ứng dụng ban đầu chúng ta em chỉ để hiển thị ra cái thông tin mà người dùng đã nhập vào thôi. Ví dụ như là cái số lượng mà người ta nhập vào là 50 ADA này, cái địa chỉ ví của người nhận mà người dùng nhập vào là cái địa chỉ ví này này. Thì ban đầu là ứng dụng của chúng ta chỉ có những cái tính năng này. Thì trong cái file app.tsx này thì để em sẽ giải thích qua một chút về cái file này. Đầu tiên là nó sẽ có một cái div có class container đấy, cái class này dùng để bên xé rồi chứ nó không có tác dụng gì cả. Tiếp theo là một cái thẻ H1 dùng để hiển thị ra tên của cái ứng dụng của chúng ta này, đó chính là cái thẻ H1 này. Sau đó nó sẽ có một cái drop down box để chọn cái ví mà người dùng muốn kết nối đến. Thì ở đây em dùng cái select này. Cái, ở bên trong cái select này chúng ta sẽ viết ra những cái option mà người dùng có thể chọn. Thì cái option đầu tiên nó sẽ có tên là select a wallet, hoặc là chúng ta disable để người dùng, để chúng ta chỉ hiển thị cái option này mà người dùng không thể chọn được. Đây là cái select a wallet. Tiếp theo là em sẽ dùng một cái mã tên là options, và chúng ta sẽ tạo ra những cái thẻ option, tạo ra những cái component option dựa vào giá trị có trong cái mã option này. Thì khi mà chị kéo lên trên này, cái mã option này nó là một cái chuỗi string, và ban đầu em khai báo đây là nó có ba cái phần tử tên là lace này, nami và eternal này. Đấy, thì khi mà chúng ta có cái mảng này, chúng ta sẽ sử dụng cái mảng này để tạo ra những cái option trong cái drop down box của chúng ta. Và mỗi cái option, mỗi một cái option nó sẽ tương với một cái giá trị ở trong cái mảng này. Thế thì khi mà chúng ta ờ, viết như này xong thì chúng ta sẽ có được một cái drop down box như thế này. Tiếp theo khi mà chúng ta ờ, trong cái trong cái select này em sẽ có một cái hàm để xử lý những cái sự kiện mà khi mà người dùng thay đổi cái lựa chọn của họ ấy. Ví dụ khi mà người ta đang từ Nami mà người ta chọn sang Lace trả, thì cái hàm này sẽ được kích hoạt, và bản chất của nó là nó sẽ cập nhật lại cái lựa chọn mà người dùng đã chọn vào một cái biến tên là selected wallet. Ở trong React thì nó gọi là cái state. Thì tiếp theo khi mà người dùng đã chọn xong cái ví mà người ta muốn kết nối đến cái app của chúng ta, thì lúc đó thì cái selected wallet này nó sẽ có dữ liệu được lưu trong này. Và khi mà nó có dữ liệu thì cái đoạn mã này nó sẽ được hiển thị ở trong cái frontend của chúng ta. Thế, ví dụ như khi mà chúng ta mới vào frontend ấy, thì nó sẽ chưa hiển thị hai cái text box dưới, đúng không? Còn khi mà chúng ta chọn xong cái ví rồi thì nó sẽ hiển thị tiếp hai cái ô text box để cho người dùng nhập, và một cái nút để cho gửi người dùng thực hiện cái giao dịch. Thì trong trong cái thẻ div này nó chỉ có một nó chỉ bao gồm hai cái ô text box và một cái button. Thì hai cái ô text box này, một cái ô text box đầu tiên là dùng cho người dùng nhập cái số lượng ADA mà người ta muốn muốn chuyển cho người nhận, và cái ô text box thứ hai là người sẽ dùng để cho người dùng ờ, nhập cái địa chỉ ví của người nhận là gì, và cái nút button dùng để cho người dùng
click vào, và khi người dùng click vào thì nó sẽ gọi đến cái hàm tên là handle submit này. Và khi mà anh chị kéo lên bên trên thì cái hàm handle submit này nó ở đây em chỉ đơn giản là hiển thị ra những cái dữ liệu mà người dùng đã nhập ở trong cái hai cái ô text box. Ở đây em hiển thị ở trong cái phần console của cái trình duyệt web. Đấy, khi mà anh chị xem cái phần console này thì ví dụ chúng ta nhập dữ liệu gì đó chẳng hạn, cái bấm submit này thì nó sẽ hiển thị ra cái thông tin mà người dùng vừa nhập vào trong cái phần console này. Thì đấy là cái phần toàn bộ những cái phần React mà chúng ta sẽ ờ, sẽ xây dựng ở trong cái code của chúng ta. Ở hiện tại thì chưa có bất kỳ một cái gì liên quan đến cái TypeScript SDK cả. Còn cái phần CS thì nó cơ bản nó chỉ là ờ, những cái màu mè và những cái bố cục của cái trang web của chúng ta thôi. Thì cái này em sẽ không đi sâu vào làm gì. Thì đầu tiên em sẽ tạo ra một cái file tên là symbol demo contract.ts. Thì trong cái file này em sẽ tạo ra một cái hàm ờ, dùng để tạo ra một cái hợp đồng, tạo ra nội dung hợp đồng của chúng ta. Thì em đặt tên cho cái hàm này là make này, simple contract này. Và cái hàm này sẽ trả về một cái kiểu là contract. Thì đây nó sẽ gợi ý sẵn cho chúng ta là cái contract này, cái kiểu contract này sẽ có trong cái thư viện tên là malo.io, phải chéo language core v1 này. Anh chị ấn tab một phát thì nó sẽ tự động import cái thư viện, import cái kiểu dữ liệu này trong cái thư viện này vào trong cái file của chúng ta. Thì sau khi tạo xong cái hàm này em sẽ chuyển sang cái file JSON mà chúng ta vừa download ở trên cái Malo Playground lúc trước ấy. Thì em copy cái nội dung của cái file JSON này, xong rồi em cho vào đây file contract này, bằng và paste cái nội dung của cái file JSON vào chỗ này. Sau đó em ấn Ctrl S để lưu lại cái file này. Thì khi mà em ấn Ctrl S, nó sẽ tự động format lại cái cái, cái nội dung ở trong cái file của chúng ta. Tại vì em đã cài cái extension là prettier. Khi mà anh chị cài cái extension prettier này vào trong cái Visual Studio Code của chúng ta, thì khi mà anh chị ấn Ctrl S để lưu lại cái file này, nó sẽ tự động format cái nội dung của cái file theo cái chuẩn cho dễ nhìn. Thế thì ở đây là những cái thông tin có trong cái hợp đồng của chúng ta đều đều cố định. Nhưng mà bây giờ em muốn cái ứng dụng của chúng ta có thể được sử dụng bởi nhiều người, thì mỗi người người ta sẽ cung cấp một cái thông tin khác nhau, một cái số tiền khác nhau và cái địa chỉ ví của người nhận khác nhau, đúng không ạ? Thì bây giờ chúng ta cần phải tham số hóa cái hợp đồng này bằng cách là chúng ta sẽ truyền vào cái hàm này ba cái thông tin chính, bao gồm là amount này, là số tiền mà cái người ta muốn và người dùng muốn chuyển cho người nhận là bao nhiêu này, và amount này có kiểu là number này. Tiếp theo là cái người gửi này, có kiểu là party này. Và em cũng ấn tab để nó import cái kiểu dữ liệu party này trong cái thư viện language core v1 của TypeScript SDK. Và cái thông tin cuối cùng và cái tham số cuối cùng mà chúng ta sử dụng trong cái hàm này nó sẽ là receiver, là người nhận là ai này, cũng có kiểu là party. Thế thì sau đó em sẽ thay thế cái amount này vào cái ờ, chỗ deposit này. Sender thì em sẽ thay thế vào cái ờ, chỗ party này. Và cái receiver em sẽ thay thế vào cái chỗ into account of này. Thì còn đây là cái token Lovelace, đúng không ạ? Thì em có thể thay thế bằng cái chữ Lovelace, và chúng ta import cái Lovelace này từ cái thư viện language core v1. Thế thì nó sẽ có thêm cái Lovelace ở trong cái phần import từ cái thư viện language core v1 ở bên trên.
Còn cái timeout này thì chúng ta có thể uh, date to timeout này, sử dụng cái hàm date to timeout này, nó cũng import từ cái thư viện language core v1, và chúng ta tạo một cái thời gian đây là ví dụ 2025 này, ngày tháng 1 này, ngày ngày 16 đi, 12 giờ. Sau khi mà cái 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 hợp đồng của chúng ta được lưu trong cái biến tên là my contract này, thì sẽ return cái biến này để trả về giá trị cho cái hợp đồng của chúng ta. Thế thì ở đây nó đưa ra một cái cảnh báo là cái kiểu number này, cái biến amount này có kiểu number không không phù hợp để truyền vào cho cái tham số cho cái deposit này. Thì đây em sẽ đổi lại cái number này sang cái kiểu big in, bằng cách là tạo ra một cái biến tên là big in amount này, có giá trị bằng big in này, mở ngoặc amount đây. Thì ở chỗ này nó sẽ convert cái amount number theo kiểu number sang cái giá trị theo kiểu big in, và chúng ta sử dụng cái giá trị này ở trong cái deposit này. Vậy thì cái hàm chúng ta sẽ hết sẽ mất hết, nó sẽ hết những cái cảnh báo của TypeScript, và cuối cùng thì em sẽ export cái hàm này để chúng ta sử dụng cái hàm này ở trong những cái file khác. Vậy thì đây là cái hàm mà chúng ta hàm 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 để tạo ra cái hợp đồng của chúng ta. Ok, tiếp theo là em sẽ sang cái file cái, tên là app.ts này. Thì ở đây trước tiên này em sẽ sửa cái chỗ danh sách những cái option, danh sách những cái wallet mà người dùng có thể chọn để kết nối đến cái ứng dụng của chúng ta. Thì ở đây là em sẽ lấy cái ở đây em sẽ thay vì chúng ta mặc định là ba cái ví này, thì em sẽ dùng cái thư viện malo.io cái chéo wallet ấy, để chúng ta kiểm tra xem là người dùng đang cài đặt những cái thư viện gì, và ở đây chúng ta sẽ chỉ hiển thị những cái à, à, chúng ta sẽ xem là người dùng đang cài đặt những cái ví gì, và sau đó chúng ta sẽ chỉ hiển thị ra những cái ví đó để cho người dùng chọn thôi. Thì em sẽ import cái thư viện mà Malo cái thư viện wallet này. Thì sau khi mà chúng ta import xong cái thư viện này, thì ở đây chúng ta có thể bỏ cái chỗ này đi và thay thế bằng wallet.get install wallet extension này. Thì nó sẽ cái hàm này nó sẽ trả về cho chúng ta danh sách những cái ví mà người dùng đang cài đặt trên cái thiết bị của họ. Thì sau đó ở đây nó sẽ trả về một bảng, đúng không? Một bảng các object. Ở đây em sẽ dùng hàm map để biến cái mảng mảng object đấy thành một cái mảng string, có kiểu là string, và mỗi cái phần tử trong cái mảng đấy sẽ là tên của một cái ví. Thì ở đây là em sẽ install wallet này. Em sẽ lấy ra cái tên của cái ví mà người dùng cài đặt, tên của ví mà người dùng cài đặt. Ở đây báo lỗi là cái top level away is not available. Tức là khi mà chúng ta sử dụng cái thư viện là malo.io để trong wallet này, thì bản chất là sau nó sẽ import thêm cái thư viện Lucid, và cái thằng Lucid này thì trong cái số code của họ ấy, nó sử dụng cái await ở cái top level, tức là nó await này. Đấy.
chứ nó không await ở trong một cái hàm cụ thể nào đó. Cho nên là ở đây bên TypeScript họ đưa ra cái cảnh báo là cái await này đã được sử dụng ở cái top level của một cái file, để fix cái lỗi này chúng ta có thể vào cái file tên là vite.config.ts này, và anh chị copy cái này vào trong cái file giúp em. Thì ở đây có nghĩa là nó sẽ build cái dự án của chúng ta theo cái chuẩn ESNet mới nhất. Thì cái chuẩn ESNet này nó sẽ hỗ trợ cái tính năng là cho phép sử dụng cái await ở cái top level của một cái file. Thế thì khi mà chúng ta xác định cái này thì cái lỗi của chúng ta sẽ không cảnh báo lỗi nữa. Đấy, sau khi mà chúng ta đã lấy được danh sách những cái ví mà người dùng sử dụng và cho vào lưu vào một cái mảng tên là option, thì anh chị quay lại cái phần này. Thì đây cái phần top tab box của chúng ta hiện tại là chỉ hiển thị ra hai cái lựa chọn là lace và nami thôi, đúng không ạ? Tại vì em chỉ cài đặt hai cái ví là lace và nami thôi, cho nên nó chỉ hiển thị ra hai cái option tương ứng với hai cái ví mà em đã cài đặt. Thì ở đây anh chỉ để ý là cái lace thì nó viết thường, còn cái nami thì nó viết hoa. Thì ở đây em sẽ đổi, em sẽ chuyển hết sang viết hoa để cho nó nhìn nó đồng bộ. Thế thì từ cái mảng string chứa những cái tên của từng cái ví, em sẽ lấy từng cái phần tử trong cái mảng đấy ra và em sẽ viết hoa chữ cái đầu, xong rồi em lại ờ, thêm lại những cái phần tử ấy vào cái mảng wireless name này. Em lấy cái chữ cái đầu của nó này, sau đó em viết hoa cái chữ cái đấy to uppercase này. Thì sau đó em cộng, em nối với cái phần còn lại của cái tên ví. Nhưng mà bỏ đi cái chữ cái đầu. Thế thì khi mà chúng ta viết xong cái lệnh này thì anh chị quay lại phần này, thì cái chữ lace đã viết hoa rồi. Thì tiếp theo là cái hàm handle submit này. Thì cái logic chính của cái NDF của chúng ta sẽ viết trong cái hàm handle submit này. Thì để submit và để deploy và tương tác với một cái hợp đồng Malo thì chúng ta sẽ cần những cái bước sau. Đầu tiên là kết nối đến cái runtime backend. Thứ hai là tạo ra hợp đồng Malo. Thứ ba là ờ, triển khai hợp đồng lên blockchain. Thứ tư là đợi cái transaction ờ, được đóng block. Cái transaction này chính là cái transaction mà chúng ta dùng để triển khai hợp đồng lên blockchain. Sau khi cái transaction này được đóng block xong thì chúng ta sẽ sang bước tiếp theo là chuẩn bị cái input. Input ở đây chính là cái deposit, tức là cái người chuyển tiền sẽ deposit cái số tiền đấy vào hợp đồng để chuyển cho người nhận, đúng không ạ? Tiếp theo là um, tạo tạo ra cái ờ, yêu cầu để apply cái input này vào contract. Và thứ bảy là chúng ta sẽ đợi ờ, cái transaction đấy được đóng block. Cái transaction này chính là cái transaction mà chúng ta dùng để thực hiện cái hành động deposit số tiền đấy vào trong hợp đồng của chúng ta.
Tại vì hợp đồng chúng ta sử dụng địa chỉ ví chứ không sử dụng cái row token, cho nên là khi mà cái transaction deposit xong thì nó sẽ chuyển sang cái bước tiếp theo là close hợp đồng. Khi mà cái close thì tiền nó sẽ được tự động chuyển về cái địa chỉ ví mà chúng ta cung cấp trong cái hợp đồng của chúng ta, thì chúng ta sẽ không có cái bước mà rút tiền ờ, từ cái smart contract payout nữa. Thì đầu tiên thì kết nối đến cái runtime backend thì chúng ta cần phải có hai cái thông tin chính. Đầu tiên là cái tên của tên của cái ví mà người dùng sử dụng để kết nối đến cái app của chúng ta, và thứ hai là cái địa chỉ URL của cái runtime backend server. Thì đây cái runtime URL, em sẽ sử dụng cái URL của bên Malo, từ cái server của bên Malo mà họ đang chạy. Còn cái địa chỉ ví mà người dùng sử dụng để kết nối đến với cái app của chúng ta thì em sẽ nó nó sẽ được lưu vào trong cái biến là cái selected wallet, đúng không? Thì tại vì đến lúc em hướng dẫn đấy, trong cái drop down của chúng ta ở dưới này, chúng ta có một cái hàm để xử lý những cái sự kiện mà người dùng thay đổi cái lựa chọn trong cái drop down của họ. Và khi mà người dùng thay đổi cái ví mà người ta chọn thì nó sẽ gọi đến cái hàm handle wallet chain này, và nó sẽ update cái lựa chọn của người dùng vào trong cái biến tên là select wallet này. Thì cái biến này nó sẽ lưu cái tên của cái ví mà người dùng chọn để kết nối đến với cái app của chúng ta. Thì cái biến này nó đang có kiểu là string, và đây em cần đổi nó sang một cái kiểu là supported wallet name để có thể sử dụng ở trong cái bước tiếp theo. Thì em sẽ set wallet chấm as supported wallet name này. Và chúng ta sẽ import cái kiểu supported wallet name này trong cái thư viện Malo.io wallet browser này. Anh sẽ chọn đúng cái dòng dòng này nhé, dòng thứ hai này, dòng ấn tab phát thì nó sẽ tự import cái kiểu này trong cái thư viện này vào trong cái file app.tsx của chúng ta. Thì ở đây anh chị để ý là cái kiểu dữ liệu này nó sẽ chấp nhận một trong ba cái giá trị là Nami này, Eternal và Lace. Có nghĩa là những cái ví mà cái TypeScript SDK này sẽ đang hỗ trợ, nó chỉ hỗ trợ ba cái ví này thôi, và đây giá trị đó là viết thường hết. Tuy nhiên ở trong cái chỗ cho người dùng chọn này chúng ta đang viết hoa, đúng không ạ? Thì đây khi mà người dùng chọn xong em sẽ đổi cái viết hoa sang viết thường bằng cái biến là cái hàm là to lowercase này. Vậy thì khi mà người dùng chọn cái option là lace viết hoa chẳng hạn, thì đây khi mà đến cái bước này nó sẽ đổi sang chữ lace viết thường, và nó sẽ convert sang cái kiểu là supported wallet name. Thì khi mà chúng ta đã có hai cái thông tin này rồi thì chúng ta sẽ tạo ra một cái object runtime life circle bằng cái hàm là make runtime life circle. Ở đây nó có ba ba cái hàm giống tên nhau nhưng mà khác thư viện. Thì ở đây anh chị lấy là chúng ta sẽ sử dụng cái hàm ở giữa, giờ nó sẽ tạo ra một cái object runtime life cycle bằng cái browser wallet, bằng cái ví mà cài đặt ở trong cái trình duyệt web của người dùng. Thì anh chị ấn vào cái hàm make runtime life cycle ở giữa này. Thế thì khi mà ấn vào đấy thì nó sẽ import cái hàm này từ cái thư viện Malo.io chéo runtime life cycle cái chéo browser ở phía trên này. Thế thì chúng ta cần truyền vào tham số vào cái hàm này. Thì cái tham số này nó sẽ có kiểu là browser runtime life cycle options. Nếu mà anh chị xem trong cái document của họ thì cái cái
Object này nó sẽ có ờ, hai cái thuộc tính. Đầu tiên là cái wallet name này, thì chúng ta sẽ copy cái subject wallet ở bên trên, chúng ta paste xuống dưới này. Thứ hai là cái runtime URL này, thì chính là cái runtime URL bên trên của chúng ta này. Đấy, thì bây giờ ờ, bước này là em đã kết nối cái front của chúng ta đến cái backend của bên Malo, và họ đang chạy. Thì sang cái bước tiếp theo là em sẽ tạo hợp đồng Malo của chúng ta bằng cái hàm mà chúng ta vừa vừa tạo ở trong cái file simple demo contract ấy. Thì ví dụ em viết là cái project my contract này, em báo một cái biến thể là my contract, và nó sẽ có giá trị bằng kết quả trả về của cái hàm make simple contract này. Nếu ấn tab thì nó sẽ import cái hàm này từ cái file simple demo contract mà chúng ta vừa tạo ở bước trước. Đấy, nó chính là cái hàm này. Thì cái hàm này của chúng ta có ba cái tham số cần phải truyền vào, đúng không? Đầu tiên là cái số lượng, ờ, cái cái số lượng ADA mà người ta muốn chuyển là bao nhiêu. Thứ hai là người chuyển là ai, tức là cái địa chỉ ví của người chuyển là gì. Thứ ba là địa chỉ ví của người nhận là gì. Thì ở đây em mặc định cái địa chỉ ví của người gửi sẽ chính là cái người dùng sử dụng cái DApp của chúng ta. Thì ở đây để lấy được cái, tức là chính là cái người mà kết nối cái ví của họ và cái DApp của chúng ta. Thì để lấy được cái địa chỉ ví của cái người dùng đấy, thì chúng ta sẽ sử dụng chúng ta sẽ tạo ra một cái object là browser wallet này, bằng make browser wallet này. Và chúng ta sẽ truyền cái tham số là tên của cái ví mà người dùng sẽ sử dụng để kết nối với đến cái DApp của chúng ta ở đây. Thì sau khi sử dụng cái hàm make browser wallet này, nó sẽ trả về một cái object có cái kiểu là wallet.api. Và cái chúng ta có thể lấy được cái địa chỉ ví của của cái người dùng bằng cái à, hàm này, sender address này, bằng browser wallet chấm get change address. Để chúng ta đã lấy được cái, cái địa chỉ ví của người dùng. Ở đây nó trả về một cái promise, thì chúng ta phải await ở đây. Sau khi có được cái địa chỉ ví của người dùng thì chúng ta phải convert cái địa chỉ ví này sang một cái kiểu là party, thì chúng ta mới chuyển được vào cái make simple contract của chúng ta, đúng không? Đây chúng ta đang cần được cái kiểu là party này. Cái kiểu party này là chúng ta sẽ import, chúng ta sẽ lấy từ cái thư viện malo.io gạch chéo language core v1. Thế chính là cái phần import này. Nó là một cái object và nó sẽ có một cái thuộc tính tên là address, và cái giá trị của cái thuộc tính này nó sẽ bằng cái địa chỉ ví mà chúng ta cần sử dụng. Thì đây chúng ta đã có một cái sender có kiểu là party này. Bây giờ chúng ta cần thêm một cái receiver, theo cái địa chỉ ví của người nhận của chúng ta nhưng mà theo kiểu party. Ở đây chúng ta sẽ copy cái địa chỉ ví của người nhận mà người dùng nhập vào trong cái app của chúng ta. Thì em copy bên trên em cho xuống dưới. Thì sau khi đã có đủ cái thông tin này thì chúng ta truyền những cái thông tin này vào cái hàm make simple contract này. Nhưng mà trước tiên thì em sẽ cần phải đổi cái amount này từ từ ADA sang sang lớp base. Vì cái ADA mà người dùng nhập vào là người ta nhập theo số lượng ADA mà. Thì em cần đổi cái amount này sang lớp base này, cost amount lớp base bằng ADA nhân với 1 triệu, đúng không ạ? Tuy nhiên cái amount ADA này hiện tại đang được lưu theo cái kiểu là string, thì em phải đổi cái kiểu này sang kiểu số nguyên bằng cái hàm pass in này.
Thế thì nó sẽ đổi cái ví dụ 50 này, nó sẽ đổi sang cái số 50 này. Đấy. Sau đó nó nhân với 1 triệu để đổi từ ADA sang đất base. Vậy là chúng ta đã có đủ những cái dữ liệu cần thiết để tạo ra được cái hợp đồng của chúng ta. Ở đây em sẽ truyền amount đất đây vào này, sau đó là sender này, và receiver này. Thì chúng ta đã tạo ra hợp đồng của chúng ta bằng cách truyền những cái tham số này vào hợp đồng. Tiếp theo là chúng ta sẽ triển khai hợp đồng này lên blockchain bằng cái object runtime lifecycle mà chúng ta tạo ra ở lúc trước. Thì em sẽ như với em hướng dẫn ở trong cái phần document của TypeScript SDK ấy, thì khi mà chúng ta gọi đến cái hàm runtime lifecycle này thì nó sẽ trả về chúng ta một cái object có kiểu là runtime lifecycle, và cái object này nó sẽ có những cái hàm hỗ trợ cho chúng ta để tạo ra contract hoặc là để apply một cái input vào cái contract đấy. Thì ở đây em khai báo một cái biến tên là contract này bằng cái runtime lifecycle của chúng ta, chấm này. Đây là cái hàm mà chúng ta có thể sử dụng đây. Em chọn là em chọn cái hàm là new contract API này, sau em chấm phát này, em sẽ chọn cái hàm là create này. Đấy. Thì đây là nó sẽ tạo ra cái hợp đồng của chúng ta, và đồng thời nó sẽ deploy cái hợp đồng đấy lên lên blockchain. Ở đây chúng ta chuyển vào cái tham số là contract là gì, và chúng ta copy cái hợp đồng cho bên trên còn dưới. Thế thì ở bước này chúng ta đã triển khai xong hợp đồng của chúng ta lên blockchain. Ở đây nó trả về một cái promise thì chúng ta phải có await đấy. Thế thì ở bước này bản chất của nó đấy, nó sẽ gửi link cái phần frontend, nó sẽ gửi cái API dùng để tạo contract lên backend, và backend ờ, nó sẽ ừ, lấy ra những cái OTO đang có của người dùng, và sẽ tạo ra một cái transaction body chưa được ký, và nó sẽ gửi đến frontend. Và tiếp theo là bên frontend nó sẽ kết nối đến cái ví của người dùng và hiển thị ra một cái pop-up, một cái window, một cái cửa sổ để cho người dùng xác thực là tôi muốn tạo ra cái transaction này. Thế thì tất cả những cái bước đấy nó chỉ bao gồm trong một cái câu lệnh này thôi. Thì đấy thì là cái lợi ích mà chúng ta khi mà chúng ta sử dụng cái TypeScript SDK. Thay vì chúng ta phải tạo ra thay vì chúng ta phải viết code để thực hiện nhiều cái API liên tục, thì chúng ta chỉ cần gọi một cái hàm này thôi, và nó thực hiện tất cả những cái quy trình cần thiết để có thể deploy một cái hợp đồng lên blockchain. Đấy. Thì khi mà chúng ta deploy xong hợp đồng này thì chúng ta phải đợi cái transaction của chúng ta được được đóng block, được được cho vào block, và cái block đấy được đóng, được đẩy lên blockchain. Thì đây chúng ta sẽ cái wait contract này, chấm wait for confirmation này. Vậy thì khi mà có confirmation có nghĩa là cái transaction của chúng ta đã được lưu lên blockchain rồi, thì chúng ta sẽ tiếp tục thực hiện những cái hành động tiếp theo. Tiếp theo là chúng ta cần phải có một cái input. Trong cái input này nó sẽ chứa cái hành động mà cái bên tham gia cần phải thực hiện. Ở đây là cái bên tham gia cần phải thực hiện cái hành động là deposit cái số tiền cần phải chuyển cho người nhận vào trong cái hợp đồng smart contract của chúng ta. Thì ở đây em sẽ có um, một cái biến tên là deposit này, có kiểu là I deposit này, và cái kiểu này chúng ta cũng sẽ lấy trong cái thư viện language core v1 này. Và ở đây nó sẽ có một số cái đây là một cái object, và trong cái object này nó sẽ có một số cái thuộc tính của nó, ví dụ như là input form party, tức là ai sẽ là người chuyển cái số tiền vào này, chuyển cái số tiền này vào hợp đồng. Thì em sẽ sender đầy người chuyển này. Tiếp theo là chuyển số tiền bao nhiêu, thì ở đây em sẽ
điền cái amount Lovelace này vào này. Tiếp theo là token là gì, thì ở đây em sẽ chọn Lovelace, và chúng ta cũng import cái Lovelace này từ cái thư viện Language Core V1 này. Đấy. Và cuối cùng là chuyển vào cái tài khoản nội bộ nào. Đấy, em sẽ chọn là receiver này. Chỗ này nó báo lỗi tại vì cái amount Lovelace của chúng ta đang là kiểu number, nhưng mà cái thuộc tính này nó chỉ nhận giá trị ở có kiểu big in thôi, thì nó cho chúng ta phải convert từ cái number sang big in. Chúng ta khai báo một cái biến thể là big in này, amount này, Lovelace bằng sử dụng cái hàm big in để đổi cái kiểu từ number sang big in. Chúng ta sử dụng cái giá trị này vào trong cái object deposit của chúng ta. Tiếp theo là chúng ta sẽ có khai báo một cái biến thể là input này, có cái kiểu là input, và chúng ta import cái kiểu này từ cái thư viện Language Core V1 này. Cái giá trị của cái kiểu này sẽ bằng một cái mảng, trong cái mảng này nó sẽ chứa tất cả những cái hành động mà chúng ta cần phải thực hiện. Thì đây ấy em chỉ có một cái hành động là deposit thôi. Tiếp theo là chúng ta tạo ra cái yêu cầu để apply cái input này vào trong cái hợp đồng của chúng ta. Tức là yêu cầu áp dụng cái hành động này vào trong cái hợp đồng của chúng ta ấy. Thì ở đây em khai báo một cái biến tên là deposit request, thì cái yêu cầu deposit vào hợp đồng nó sẽ có kiểu apply application input request này. Đấy, và giá trị của nó sẽ bằng giá trị nó sẽ như này. Nó sẽ là một cái object có cái thuộc tính đầu tiên là input này, và trong input này nó là một cái object mà nó sẽ có hai cái thuộc tính là input là cái mảng hành động mà chúng ta sẽ áp dụng vào cái hợp đồng của chúng ta. Tiếp theo là cái thời gian mà cái transaction này hợp lệ, tức là nếu mà cái transaction này được gửi đến node mà cái thời gian hiện tại của node ấy nó không nằm trong cái khoảng thời gian này, thì cái transaction của chúng ta sẽ bị reject, sẽ bị từ chối. Thế thì đây là cái request dùng để deposit tiền vào hợp đồng của chúng ta. Thì tiếp theo em sẽ gửi cái request này sang bên backend bằng cái lệnh là apply input. Thì em sẽ cái kết quả trả về của cái đấy sẽ là một cái ID của cái transaction, thì em sẽ lưu vào một cái biến là deposit transaction ID. Ờ, chúng ta sẽ dùng cái object contract của chúng ta để contract chấm apply input này, xong rồi truyền cái deposit request này vào cái này. Thế thì khi mà chúng ta gọi xong cái lệnh này nhé, thì ở bên frontend ấy, nó sẽ gọi đến một cái API của backend để yêu cầu là áp dụng cái hành động deposit này vào trong hợp đồng của chúng ta. Thì khi mà backend nó nhận được cái yêu cầu đấy từ bên frontend, nó sẽ nó sẽ lấy ra thông tin về những cái OTO của cái người gửi tiền vào hợp đồng, để nó xem là những cái OTO là có thể sử dụng được. Thì sau khi nó có những cái danh sách những cái OTO có thể sử dụng được, nó sẽ tạo ra một cái transaction body và sẽ gửi cái transaction body này về phía frontend, và bên frontend nó sẽ kết nối đến cái ví để nó hiển thị ra một cái pop-up cho người dùng xác nhận là đây là cái giao dịch mà cái app của chúng ta sẽ thực hiện này. Và
cái chi phí của giao dịch là gì, và người nhận cái người nhận cái số tiền này là địa chỉ nào này. Nếu mà người dùng xác nhận cái giao dịch đấy thì bản chất đằng sau là nó sẽ cái cái wallet, cái ví nó sẽ sử dụng cái private key của người dùng để ký vào cái giao dịch đấy, và đã trả về cái nội dung của cái giao dịch đã được ký, trả về phía frontend. Sau đó frontend tiếp tục gửi cái giao dịch đã được ký lên backend, để backend nó sẽ đẩy cái giao dịch đấy lên lên các node của Cardano. Thì toàn bộ cái quy trình đấy nó sẽ được gói gọn trong một cái hàm apply input mà chúng ta sử dụng từ cái thư viện TypeScript SDK. Thì khi mà chúng ta đã có cái transaction ID của cái deposit này rồi, thì chúng ta có thể đợi cái transaction này được đóng block, và đó thì chúng ta sẽ kết thúc cái chương trình của chúng ta. Để ra lưu cái ờ, kết quả đóng block của transaction đấy vào một cái biến tên là deposit confirm, ờ, browser wallet này. Chúng ta sử dụng cái ví mà người dùng ấy, ví của người dùng ấy, way confirmation này, và truyền vào là cái transaction body, truyền vào là cái transaction ID mà chúng ta chờ đợi. Thì khi mà cái transaction này đã được đã được thực hiện, thì nó sẽ kết thúc cái phần await này và sẽ trả về kết quả ở chỗ deposit confirm này, và chúng ta có thể transfer xuống log ra. Ờ, Để em sẽ log ra, em sẽ hiển thị ra cái transaction body của cái transaction của cái transaction dùng để chuyển tiền vào hợp đồng. Thì đây là khi mà chúng ta đã đóng block để cái transaction này, thì cái hợp đồng của chúng ta sẽ kết thúc. Thì đây là toàn bộ những cái bước mà chúng ta sử dụng để triển khai hợp đồng của chúng ta lên blockchain và tương tác với hợp đồng đấy. Thì em sẽ nói lại một chút từ đầu. Ban đầu thì chúng ta sẽ cần phải kết nối đến cái runtime backend hoặc là của bên IOG, hoặc là chúng ta sẽ tự cài một cái runtime backend và chúng ta sử dụng cái runtime backend của riêng chúng ta. Nếu mà chúng ta muốn tạo ra một cái ứng dụng DApp phiên bản thương mại chẳng hạn, thì cái chỗ runtime backend URL em khuyến khích là chúng ta tự chạy một cái backend riêng của chúng ta để tối ưu được cái phần chi phí cũng như là tải. Tại vì cái backend đấy nó chỉ phục vụ cho cái ứng dụng DApp của chúng ta thôi, mà nó sẽ không phục vụ cho những cái ứng dụng DApp khác, cho nên là nó sẽ bớt được cái tải cho cái backend đấy. Sau khi mà kết nối xong đến cái backend đấy, thì chúng ta sẽ tạo các hợp đồng của chúng ta bằng cái hàm make simple contract mà chúng ta đã viết ở trong cái file simple demo contract.ts này. Thì cái nội dung của cái contract này là em copy từ cái bên Malo Playground, em chỉ tham số hóa nó bằng cách là truyền vào bằng cách là sử dụng những cái tham số mà chúng ta truyền vào trong cái hàm này, và chúng ta sử dụng cái tham số này trong cái nội dung của cái hợp đồng của chúng ta. Cái thời gian tham vào này chúng ta có thể tham số hóa nhé. Anh chị có thể biến cái này thành một cái dữ liệu mà chúng ta truyền vào trong cái hàm này, và ở bên frontend thì chúng ta tạo thêm một cái uh, date time picker để chúng ta chọn cái thời hạn mà hợp đồng sẽ kết thúc. Thế thì sau khi có xong tất cả những cái dữ liệu đấy từ bên giao diện, thì chúng ta truyền những cái dữ liệu đấy vào trong cái hàm make simple contract này, và nó sẽ trả về cái nội dung của cái contract của chúng ta sau khi đã thay những cái tham số bằng những cái dữ liệu để chúng ta truyền vào.
Thì tiếp theo là chúng ta sẽ triển khai hợp đồng của chúng ta lên blockchain bằng cái hàm là create của cái object là new contract API của cái object runtime lifecycle. Thì cái tham số mà chúng ta truyền vào là chính là cái nội dung của cái contract mà chúng ta tạo ở bước trước. Thì sau khi chúng ta triển khai hợp đồng này lên blockchain xong thì chúng ta sẽ đợi cái transaction dùng để triển khai hợp đồng này được đóng vào block. Thì sau khi đã đóng block xong thì chúng ta sẽ tiếp tục sang bước tiếp theo là chúng ta sẽ thực hiện việc chuyển tiền từ người nhận vào trong cái hợp đồng của chúng ta. Thì ở đây em sẽ tạo ra một cái object có kiểu là deposit, và cái object này nó sẽ đại diện cho một cái cố lệnh deposit mà chúng ta sử dụng ở trong cái Malo Playground ấy. Thì sau đó ừm, em sẽ tạo ra cái object có kiểu là apply applicable input request, tại vì cái hàm này nó yêu cầu cái object có kiểu đấy. Thì trong cái object này nó sẽ có những cái thông tin mà chúng ta đã tạo ở cái bước trước. Thì nó sẽ bao gồm là cái action mà chúng ta cần thực hiện là gì, và cái khoảng thời gian hợp lệ của cái transaction của chúng ta là gì. Và sau khi có khoảng thời gian hợp lệ xong thì ờ, nó sẽ gửi cái request lên backend để nó tạo ra cái transaction tương ứng cho chúng ta, và nó sẽ đợi người dùng ký vào cái transaction đấy. Thì khi mà người dùng ký vào cái transaction đấy xong thì bước số 7 này chúng ta sẽ đợi cái transaction đấy được đóng block. Và khi mà đóng block xong thì chúng ta sẽ kết thúc cái hàm handle submit này. Thì Thì em hỏi là cái lúc mà nó kết thúc xong cái bước 7 ấy là mình cái người nhận vẫn phải vào làm một bước nữa là confirm nhận về ví nữa đúng không? Hay ở là đây là cái quan trắc của em này, em đang sử dụng cái địa chỉ ví, chứ em không sử vâng dụng cái vâng, nghĩa là ngày xưa em nhớ là có lần em triển khai nghĩa là trả về ví nội bộ rồi thì nghĩa là muốn nhận về ví ngoài là vẫn phải confirm một lần nữa, có cần không hay là cái trường hợp mình triển khai này là xong luôn? Ừm, Nghĩa là đây là người người gửi chuyển vào ví nội bộ của người nhận, vâng. đấy xong về sau là người nhận phải nhận từ ví nội bộ ra ví ngoài ấy. Có phải bước ý nữa không? Theo em nghĩ thì là không cần, tại vì ở đây người ta đã có sẵn cái địa chỉ ví của người nhận ở đây rồi. À vâng, nghĩa là cái địa chỉ ví này là nó không bị kiểu dạng ví nội bộ đâu đúng không? Đúng rồi. Cái này Tức là, là ví ngoài luôn rồi đấy. Vâng vâng, ok. thì khi mà cái backend nó sẽ build cái transaction đấy thì nó sẽ biết được là cái cái ví này chúng ta chuyển cái số tiền này vào cái ví nào. Và Vâng vâng. mà thì còn nếu nếu mà chúng ta sử dụng cái raw token đấy thì nó sẽ không biết là cái số tiền này sẽ được cái vai trò đấy nó sẽ có địa chỉ ví nào. Thì Vâng. nó sẽ gửi hết tất cả những số tiền ấy vào một cái smart contract là payout. Lúc đấy thì ông nào mà có cầm cái token tương ứng với cái vai trò thì vai trò nào thì ông ấy phải tạo ra một cái transaction để rút tiền từ cái payout smart contract đấy. À vâng vâng. Thì tại vì cái phần cái TypeScript của bên Malo vẫn còn lỗi, thế nên là cái phần demo này chúng ta chưa chạy được. Nhưng mà để em sẽ đây là cái lỗi này. Nó có một cái lỗi ở chỗ cái thư viện multi multi platform lib này, và một cái lỗi ở cái thư viện runtime lifecycle. Thì cái lỗi ở cái thư viện multi platform này thì em không biết là lỗi gì. Còn cái lỗi ở thư viện Malo Runtime Lifecycle này thì hiện tại nó đang hỗ trợ cái runtime backend ở phiên bản 1.0.0 thôi. Tuy là cái runtime backend mới nhất đang ở phiên bản 1.0.1 rồi, cho nên hai cái phiên bản này nó đang không khớp với nhau, cho nên chúng ta không chạy được cái TypeScript SDK. cái
cái này em đã báo về cho bên Malo thi rồi, nhưng mà cũng lâu rồi mà họ chưa fix được cái lỗi này. Cho nên chúng ta buổi buổi học ngày hôm nay chúng ta chưa demo được cái DF này. Nhưng về cơ bản đây là những cái bước mà chúng ta cần phải thực hiện khi mà chúng ta tạo ra một cái DF, mà tạo ra một cái DF Malo bằng cái uh, Malo TypeScript SDK. Ờ, nếu mà sau này nếu mà cái TypeScript SDK này nó hoàn thiện thì anh chị có thể phát triển thêm sang một cái hợp đồng, ví dụ là hợp đồng có hai bên tham gia chẳng hạn, ví dụ như cái hợp đồng swap token đấy. Thì ban đầu là có người mua và người bán đúng không? Thì người mua chúng ta mặc định là chính là cái ờ, người deploy hợp đồng đi. Thì người mua ban đầu chúng ta sẽ kết nối ví của họ vào cái dash của chúng ta, sau đó triển khai hợp đồng, và sau đó sẽ đến cái bước là tạo ra các giao dịch deposit để chuyển ADA vào hợp đồng đúng không ạ? Sau đấy đến bước của người bán, thì lúc này hợp đồng đã được triển khai lên blockchain rồi. Thì ở phần giao diện của người bán ấy, giao diện dành cho người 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 bán ấy, thì chúng ta sẽ sử dụng những cái hàm để liệt kê ra những cái hợp đồng có liên ờ, những cái hợp đồng có liên quan đến người bán đấy. Và lúc đấy thì chúng ta sẽ cho người dùng chọn xem là anh ấy muốn thực hiện hành động đối với các cái hợp đồng nào. Thì sau khi mà người dùng cái người bán ấy, người ta chọn xong cái hợp đồng mà người ta muốn thực hiện, thì chúng ta sẽ có cái contract ID của cái hợp đồng đấy. Thì ở cái bước này này thì chúng ta sẽ sử dụng cái away này, là circle.new contract ID.load này. Thế thì chúng ta sẽ truyền cái contract ID mà người dùng muốn tương tác vào đây, thì chúng ta sẽ có được một cái biến contract này, và chúng ta cũng tiếp tục những cái bước tương tự như phía dưới. Đấy, thì đấy là cái cách mà chúng ta tải lại một cái hợp đồng đã được tạo sẵn ở trên blockchain để có thể tương tác với hợp đồng đấy. Ok, thì em đã xong cái phần demo một cái DApp đơn giản mà chúng ta sử dụng cái TypeScript SDK để có thể triển khai hợp đồng và tương tác với hợp đồng Malo ở trên blockchain. Thì ở đây có một số cái tài liệu tham khảo mà anh chị có thể xem liên quan đến cái TypeScript SDK của bên Malo. Một số cái tài liệu ban đầu là những cái tài liệu văn bản liên quan đến Malo, còn những cái dưới là những cái tài liệu theo dạng video của bên IOC. Thì cuối cùng là buổi hôm nay là buổi học cuối cùng của chúng ta rồi. Thì em sẽ đi qua một số những cái nội dung mà chúng ta học trong cái buổi học ngày hôm nay. Thì cái khóa học của chúng ta bao gồm là tổng cộng tất cả 8 buổi đúng không? Thì có hai đến 3 buổi bị delay do cái backend của Malo nó chưa hoàn thiện. Nên là đến bây giờ chúng ta mới kết thúc được cái khóa học ngày hôm nay. Thì trong cái 8 buổi, ờ, tổng số 8 buổi của cái khóa học này, thì mặc dù chúng ta chưa cover được hết tất cả những cái kiến thức liên quan đến Malo, tuy là nhóm đã cố gắng lựa chọn những cái kiến thức chủ yếu nhất và dễ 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 hiểu nhất đối với mọi người để chúng ta có thể học trong cái khóa học này. Thì, khóa học này chúng ta chúng ta được học những cái công cụ và những cái kiến thức chính để phục vụ cho nhiều cái mục đích và nhiều cái vị thế khác nhau. Và có ba cái vị thế chính mà những cái kiến thức có trong cái khóa học có thể hỗ trợ, bao gồm là vị thế của ờ, người sử dụng Malo này, ví dụ như là người sử dụng cá nhân hoặc là người chủ doanh nghiệp chẳng hạn. Tiếp theo cái vị thế thứ hai là cái vị thế người thiết kế ra cái hợp đồng Malo, và cái vị thế cuối cùng là cái vị thế người phát triển ra cái ứng dụng DApp dành cho hợp đồng Malo. Thì đối với cái vị thế người sử dụng hợp đồng Malo ấy, thì chúng ta đã học qua về cái Malo Playground đúng không?
để thiết kế cái hợp đồng ở trên bằng cách kéo thả những cái property, ờ, những cái khối lệnh ở trong cái property nữa. Sau đó chúng ta học qua cách chạy giả lập các hợp đồng ở trong cái môi trường giả lập để kiểm tra xem là cái hợp đồng của chúng ta có chạy theo đúng cái thiết kế mà chúng ta mong muốn hay không. Ờ, rất tiếc là có hai cái công cụ mà chúng ta không mà chúng ta chưa được sử dụng trong cái khóa học ngày hôm nay. Khóa học này đầu tiên là có cái công cụ là Model Runner, và cái thứ hai là công cụ Model Scan. Thì, tại vì cái hạ tầng của hai công cụ này chưa sẵn sàng, cho nên là em chưa đưa được hai cái nội dung này vào cái khóa của chúng ta. Thì cái Model Runner ấy, cái tác dụng của nó là chúng dùng để triển khai và tương tác với hợp đồng trên trên blockchain. Nó giống như cái đề app mà chúng ta vừa học vừa tạo ở bước trước ấy. Tuy nhiên là nó sẽ có nhiều cái tính năng hơn, và nó sẽ giao diện nó sẽ đẹp hơn so với cái đề app mà chúng ta vừa tạo. Còn cái Scan này nó giống như cái blockchain explorer. Tuy nhiên nó dùng riêng cho những cái hợp đồng Malo. Tức là khi mà anh chị vào cái trang web Malo Scan thì anh chị để tìm kiếm được những cái hợp đồng Malo đã được tạo và xem trạng thái của hợp đồng đấy là gì, và hiện tại thì nó đang ở trạng thái nào, đã có bao nhiêu cái transaction đã được tạo cho cái hợp đồng đấy chẳng hạn, ví dụ thế. Đấy. Thì ngoài ra đối với cái vị thế là người thiết kế hợp đồng chẳng hạn, thì chúng ta cũng đã học về Malo Playground và Malo Simulator để thiết kế ra các hợp đồng. Ngoài ra thì chúng ta cũng đã học thêm những cái thư viện, 14 cái mẫu thư viện, 14 cái mẫu hợp đồng có trong cái thư viện của Malo, để chúng ta hiểu hơn về những cái tính năng của hợp đồng Malo và những cái ứng dụng của nó, cũng như là những cái thiết kế mà chúng ta có thể áp dụng được. Cuối cùng là đối với cái vị thế nhà phát triển những cái ứng dụng DApp, thì chúng ta cũng đã được học Malo Playground để thiết kế hợp đồng. Tuy là chúng ta học một những cái cách nâng cao hơn, ví dụ như là dùng Malo hoặc là dùng JavaScript để chúng ta có thể tạo ra những cái hợp đồng phức tạp hơn, có nhiều trường hợp hơn, hoặc là sử dụng những cái kỹ thuật, ví dụ như là đệm quy để có thể tạo ra được một cái hợp đồng tùy chỉnh. Tiếp theo là chúng ta học thêm cái runtime backend, dùng để xử lý những cái yêu cầu từ phía frontend của cái app của chúng ta, đúng không ạ? Nó cung cấp những cái API ấy mà chúng ta có thể sử dụng để, để triển khai hợp đồng cũng như là tương tác với các hợp đồng của chúng ta trên blockchain. Ngoài ra chúng ta cũng học cái TypeScript SDK để sử dụng ở phía frontend của chúng ta, giúp cho việc kết nối đến cái ví của người dùng, cũng như là tạo ra những cái yêu cầu backend một cách dễ dàng hơn. Cuối cùng thì chúng ta cũng đã được học cái model CLI trong cái buổi số 5, dùng để tạo một hợp đồng trên blockchain và tương tác với hợp đồng đấy, nhưng mà thông qua một cái giao diện terminal command line, để chúng ta có thể test cái hợp đồng của chúng ta ờ, ờ, trước khi mà chúng ta triển khai nó cho nhiều người dùng khác nhau. Thì đấy là toàn bộ những cái nội dung mà chúng ta đã học trong cái khóa học này. Thì tùy vào cái vị thế chị chọn là gì, mà chúng ta có thể tập trung sâu hơn vào những cái kiến thức mà em đã chia sẻ trong cái khóa học này. Thì em hy vọng là cái kiến thức mà em đã chia sẻ trong khóa học có thể giúp ích cho anh chị một phần nào đó trong cái vị thế mà anh chị đã chọn cho cái Malo này, cho cái ngôn ngữ Malo này. Thì cuối cùng sẽ có một phần hỏi đáp, để anh chị có câu hỏi nào. Nhưng là cái bài cuối này nó cũng khá là dài đấy, khá là phức tạp ấy. Cho nên là Vâng. chắc là về cũng phải vừa xem lại video vừa thực tập lại thì mới có nhiều cái để mà Vâng. rõ ràng được. Dạ vâng. Ok, thế thì em sẽ up up cái số code của cái app này lên GitHub của nhóm mình nhé, thì anh chị có thể xem lại khi mà anh chị xem lại video này. Ok.
Ok, thế nếu mà anh chị không câu hỏi nào thì em sẽ xin phép kết thúc buổi học ngày hôm nay. Vâng, em cảm Ok, ơn thầy. cảm ơn thầy Chúc, Mạnh nhá. dạ vâng. Ok, cả nhà. Chào thầy, em chào cả nhà. Vâng, em chào anh chị.